Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi vừa mới tốt nghiệp, đã ứng tuyển một công việc lễ tân đêm cho một khách sạn. Ngày đầu tiên làm, tôi lại được thông báo có 2 yêu cầu khiến tôi rùng mình. Thứ nhất, không được trò chuyện với khách vào ban đêm. Thứ hai, không được rời khỏi quầy lễ tân. Khi tôi đang thắc mắc, tôi phát hiện trong khách sạn có rất nhiều bóng ma. Tôi tên là Dương Lạc Đa, là một sinh viên mới tốt nghiệp. Tôi đã gửi nhiều đơn xin việc online. Ngày hôm sau nhận được thông báo từ một khách sạn, nhận tôi vào làm lễ tân. Giờ làm của khách sạn là từ 11 giờ đêm đến 4 giờ sáng, không có ngày nghỉ trong tháng. Mức lương là 5,0 và phải làm đủ 1 năm. Không được bỏ việc vì bất kỳ lý do nào. Chỉ có điều, giờ làm đêm khuya. Thật kỳ lạ. Công việc bây giờ không dễ kiếm. Ngày hôm đó, tôi quyết định theo thông báo và đến. Vào lúc 10 giờ 30 tối, tôi bước vào cửa khách sạn. Vừa vào cửa, tôi lấy điện thoại mới mua ra gọi cho người phụ trách. Điện thoại mới mua gọi rất rõ ràng, không bị gián đoạn. Gần đây tôi đã đổi điện thoại mới, dùng để xem video rõ ràng hơn nhiều. Mọi người khi đổi điện thoại cũ thì xử lý thế nào? Chiếc iPhone 13 của tôi đã bán lại cho dịch vụ thu mua trực tiếp và được 3,2 đồng. Họ giá cả hợp lý, chuyển tiền nhanh chóng và thẳng thắn. Hiện tại, dịch vụ này không chỉ thu mua điện thoại mà còn thu mua các thiết bị máy tính như mainboard, các đồ họa, cũng như các món đồ xa xỉ như túi Envy và đồng hồ đều có thể thu mua. Khi món đồ cũ vẫn còn giá trị, cứ nhanh chóng bán lại thôi. Người đàn ông trung niên ngồi ở quầy lễ tân, nhìn thấy tôi vào, dường như thở phào nhẹ nhõm, nhiệt tình bắt tay tôi. Chắc hẳn là Dương Lạc Đa phải không? Chúc mừng bạn đã được nhận vào làm ở khách sạn chúng tôi. Tôi nhìn thấy sự kích động trên mặt người đàn ông. Dường như anh ta rất vui vì cuối cùng cũng chờ được người. Tôi chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Người đàn ông trung niên đã dẫn tôi vào quầy lễ tân. Ngoài thông báo tuyển dụng, còn có 2 yêu cầu. Trong suốt thời gian làm việc, còn có 2 yêu cầu. Một là không được nói chuyện, 2 là không được rời khỏi khu vực quầy lễ tân. Khi nói đến yêu cầu thứ hai, người đàn ông trung niên chỉ vào mép bàn lễ tân. Có một đường kẻ vàng. Trên đường kẻ vàng có vài ký hiệu đặc biệt không rõ ràng, trông giống như những dấu vết do móng tay vẽ ra. Nói cách khác, đây có chút giống như ký tự ma quái. Khi tôi còn học tiểu học, chữ viết rất xấu. Thầy giáo thường hay nói, bài tập của tôi là ma quái viết. Có nhìn rõ phạm 6 này không? Người đàn ông trung niên thấy tôi suy nghĩ, dường như sợ tôi hiểu ra điều gì đó, liền thúc giục tôi. Anh ấy tích cực hỏi tôi. Tôi không suy nghĩ nhiều, chỉ đơn giản là đồng ý. Hiểu rồi, đây chính là không được rời khỏi vị trí. Hơn nữa quầy lễ tân có nhà vệ sinh riêng, chẳng cần phải ra ngoài tìm chỗ giải quyết. Tại sao không cho tôi nói chuyện? Tôi tò mò hỏi. Vậy làm sao tôi giao tiếp với khách hàng? Mặt người đàn ông trung niên lập tức trầm xuống, nhìn tôi rất nghiêm khắc, giọng điệu giống như trách mắng và cảnh cáo. Đừng quan tâm tại sao, chỉ cần nhớ 2 điểm này là đủ. Tôi trong lòng thầm cảm thấy hài lòng. Làm 5 tiếng mà có thể nhận lương 5,0. Đối với một sinh viên mới ra trường, thực sự quá hấp dẫn, khiến tôi lúc đó không suy nghĩ nhiều, vội vàng đồng ý mà không nghĩ ngợi. Lúc này người đàn ông trung niên đưa cho tôi một cây phấn, bảo tôi viết tên lên bảng đen nhỏ treo trên tường. Khi tôi viết xong tên, người đàn ông trung niên bắt đầu run lên dữ dội, ngay cả giọng nói của anh ấy cũng thay đổi. Cơ thể anh ấy giống như bị bóng ma nhập vào. Ngay lập tức, anh ấy mở miệng. Hôm nay là ngày đầu tiên bạn đi làm. Hãy làm tốt, nhớ 2 yêu cầu tôi đã nói. Nhất định đừng xáo phạm. Tôi còn có việc gia đình, nên tôi đi trước. Người đàn ông trung niên không quay lại, rời khỏi cửa khách sạn, vội vàng như đang chạy trốn. Tôi ngồi xuống chiếc ghế ở quầy lễ tân, bắt đầu tò mò về khách hàng ở đây. Dù sao thì đây là lần đầu tiên làm việc, thật tiếc. Chờ đợi rất lâu mà vẫn không thấy khách vào. Chỉ có các loại xe hơi chạy vội vã trên con đường ngoài kia. Vậy sao không vào ở nhỉ? Chán quá một lúc, tôi bắt đầu chơi game trên điện thoại. Ngay khi tôi sắp tiêu diệt được quái của đối phương, đột nhiên tín hiệu mạng bị mất. Nhân vật trong game bị kẹt, di chuyển chậm. Không thể tin được, dù là ngày đầu đi làm. Nhưng tôi vẫn tức giận, mắng vài câu, vô tình ngẩng đầu lên, phát hiện đồng hồ đã chỉ 11 giờ. Tôi đành nút giận, cất điện thoại lại. Sau đó nghĩ mở máy tính ở quầy lễ tân để giết thời gian. Nhưng phát hiện không có tín hiệu, thật kỳ lạ. Liệu có phải mỗi khi đến giờ này, khách sạn lại mất mạng? Khi tôi còn chưa tốt nghiệp đại học,
Ký túc xá đại học cũng vậy. Vào lúc 11 giờ đêm, điện sẽ tự động tắt, để buộc sinh viên phải đi ngủ. Nhưng đây là khách sạn mà. Không phải ký túc xá của sinh viên. Cần gì phải như vậy? Ngay lúc này, cửa khách sạn đột nhiên bị người bên ngoài đẩy vào. Một bà lão 70 tuổi dựa vào gậy đi vào. Tôi vội đứng dậy chuẩn bị tiếp đón. Bà ấy là khách đầu tiên của tôi. Tôi phải tạo ấn tượng tốt ngay từ lần đầu. Nhưng khi tôi vừa đứng dậy nhìn bà ấy, tôi lập tức đứng sững lại. Bà lão này có làn da quá trắng và da mịn màng không thấy nếp nhăn. Tuy nhiên tóc bà lại bạc trắng rõ rệt, trông rất già. Khi bà bước lại gần, tôi mới phát hiện bà ấy đang đeo mặt nạ dưỡng da trên mặt. Cả đêm khuya mà còn đắp mặt nạ đi ra ngoài. Không phải cố tình giả ma dọa người sao? Người bình thường cũng sẽ bị bà ấy dọa đến phát bệnh tim. Tôi chỉ muốn bà lão này gặp phải ma quái và sợ đến mức tè ra quần. Không phải tôi ác ý đâu, mà là bà ấy vừa làm tôi sợ đến nỗi thay đổi luôn. Ha ha, ngay cả tên tôi cũng đổi rồi. Bà lão đứng tại quầy lễ tân, nhìn vào bảng đen nhỏ trên tường, cười tươi. Ban đầu tôi không để ý, cho đến khi tôi hoàn thành việc đăng ký mới nhận ra một vấn đề nghiêm trọng. Bà ấy nói tên tôi vẽ lên và nhìn vào vị trí trên bảng đen. Lẽ nào bà ấy không nhìn thấy tôi? Nếu không, sao bà ấy không nói đến gương mặt tôi? Dù sao tôi cũng là sinh viên mới ra trường mà, không phải là người đàn ông trung niên trước kia, sao mà không nhận ra được gương mặt tôi? Trước khi bà ấy bị mù mặt. Không cho tôi quá nhiều thời gian để suy nghĩ, bà lão đã cầm thẻ phòng đi mất, chỉ để lại một cái bóng lưng. Hả? Dưới ánh sáng hành lang, sao bà ấy không có bóng? Tôi nhìn về phía bà ấy rời đi, phát hiện điều này rất kỳ lạ. Lẽ nào đây là ánh sáng không bóng? Tôi vội vàng nhìn xuống chân mình, thấy một bóng đen lớn dưới chân. Điều này chứng tỏ tôi có bóng. Bốp bốp. Tôi đang định gọi bà lão lại hỏi chuyện gì đang xảy ra, thì lại thấy cửa khách sạn mở ra lần nữa. Vào là một cặp đôi sinh viên. Hai người nắm tay nhau bước vào, trông rất ngọt ngào và hạnh phúc. Nhanh lên, đăng ký đi, con đợi phòng để làm việc nữa mà. Hiếm khi ném chứng minh thư lên bàn, bực bội ra lệnh cho tôi. Điều này làm tôi vô cùng khó chịu. Tôi là nhân viên ở đây, không phải là kẻ hầu của bạn. Mẹ kiếp, sao lại vội vã vào phòng làm chuyện đó? Trông giống quái vật sắc dục. Chúc bạn về mang bản lĩnh nhỏ của mình về đi. Cô gái thì mắng anh là trẻ con. Nhìn xem tên sắc quái này còn dám kiêu ngạo thế nào. Ha ha, tôi đúng là tài ba, lại nghĩ ra được một ý tưởng hay như vậy. Tôi nhanh chóng hoàn thành việc đăng ký. Cặp đôi cầm thẻ phòng cũng đã rời đi. Khi lên cầu thang, cô gái còn quay lại nhìn tôi và nở một nụ cười quyến rũ. Chàng trai mạnh tay đánh vào đầu cô ấy như một hình phạt. Tôi thậm chí nhìn thấy đầu cô gái ngay lập tức ngoẹn đi, như thể bị gãy vậy. Góc nghiêng 90 độ. Trời à, liệu có phải một cú đánh đã giết chết cô gái này không? Vì với góc độ như vậy, chắc chắn người bình thường sẽ không thể sống sót. Góc 90 độ cơ mà. Tôi hoảng hốt rút điện thoại ra và gọi cảnh sát ngay lập tức. Đây là vụ giết người rồi, tôi phải gọi 110 đến xử lý ngay. Không thì ngày mai chắc chắn tôi sẽ bị truy cứu trách nhiệm. Nhưng khi tôi bấm số, điện thoại lại bị gián đoạn. Sau đó nó nhanh chóng trở lại màn hình quay số, thông báo là không có tín hiệu, không thể gọi được. Giờ phải làm sao đây? Cảnh sát à, trời ơi! Tôi đã thấy người bị giết rồi mà lại không có tín hiệu để gọi cảnh sát. Có phải quá bất công không? Tôi cầm điện thoại và chạy vội ra cửa, nghĩ rằng ngoài kia chắc chắn có tín hiệu. Nhưng khi tôi vừa bước ra khỏi quầy, cái vạch vàng cũng không còn nữa. Ra ngoài lại thấy có khách mới. Cần một phòng. Nhanh lên, cho tôi một phòng. Nhìn vào, là một người phụ nữ có vẻ mang thai khoảng 7 đến 8 tháng, dắt theo một cô bé. Đi vào và thúc giục tôi. Người phụ nữ này có vẻ đầy nỗi lo âu, mắt thâm quầng. Cô ấy đi bộ cũng rất mệt mỏi. Nhưng cô bé bên cạnh lại hoàn toàn ngược lại, vui vẻ vỗ tay vào quả bóng da đỏ. Tiếng bóng chạm đất vang lên rất lớn, nghe như một người trưởng thành đang chơi bóng rổ. Vì tôi cũng chơi bóng, nên ngay lập tức tôi cảm thấy không bình thường. Một cô bé chỉ vài tuổi mà lại có lực tay mạnh như vậy sao?
Thì cũng đúng thôi. Nếu tính thời gian, giờ này cũng đến lúc thay người rồi. Đúng vậy, cái tên này có mùi hương rất dễ chịu. Chắc chắn là một người phụ nữ xinh đẹp. Cô gái nhìn vào bảng đen trên tường, nở một nụ cười nhẹ nhàng, dịu dàng, mũi cô ấy như chó con ngửi mùi. Cô ấy thực sự đang ngửi mùi sao? Hả? Thật kỳ lạ. Sao cô ấy lại nói rằng tên đã thay đổi và chỉ nhìn vào bảng đen, không nhìn vào mặt tôi? Lẽ nào cô ấy không thể nhìn thấy tôi mà còn nói về cái tên? Tên cũng có mùi dễ chịu sao? Ồ, cô gái này là người thuộc cung chó à? Còn ngửi mùi nữa. Ha ha, nhưng cô ấy nói mùi rất dễ chịu. Có lẽ đang khen tôi sạch sẽ. Không có mùi mồ hôi gì cả. À đúng rồi, cái tên lúc này đánh gãy cổ cô gái. Cũng coi như là giết người rồi. Tôi phải gọi cảnh sát. Không thể để anh ta tiếp tục ở đây được. Tôi đang định nói gì đó để nhắc nhở anh ấy. Đây là nơi nguy hiểm. Không thể tiếp tục thuê phòng. Đây là hiện trường giết người. Nhưng anh ta lại nói trước tôi. Nhanh lên, đăng ký đi. Tôi còn phải lấy chìa khóa nữa. Tôi vội vàng nhìn về phía hành lang. Định giải thích nhưng lại thấy lạ. Cổ của cô gái đã bình phục rồi. Không thể nào, lúc này rõ ràng là gãy mà. Tôi rõ ràng đã nhìn thấy. Cái đầu nghiêng về phía trái. Chàng trai vẫn đang tiếp tục đấm vào đầu cô ấy. Giống như không tha cho cô ấy dù cô ấy có chết đi. Sao giờ lại bình phục rồi? Họ tiếp tục lên lầu. Chàng trai không dìu cô gái. Cô ấy đi bộ một mình. Rõ ràng là cô ấy đi một mình lên. Không phải là bị kéo đi. Điều này có nghĩa là cô ấy vẫn sống. Liệu tôi có nhìn nhầm không? Tôi lặng lẽ rút mắt lại. Cảm thấy chắc do mình chưa nghỉ ngơi đủ. Mắt tôi mờ đi. Vội vàng hoàn thành công việc đăng ký cho khách hàng. Khi tôi chuẩn bị đưa thẻ phòng cho cô ấy, nhưng tôi phát hiện ra cái bụng dưới chiếc váy bầu của người phụ nữ đã bắt đầu cử động. Dù là qua lớp vải, tôi cũng nhìn thấy hai vết in nhỏ như bàn tay. Ngay lập tức, phần dưới chiếc váy của người phụ nữ bỗng nhiên chuyển sang màu đỏ, như thể bị trúng đạn pháo. Một bàn tay nhỏ nắm lấy váy của người phụ nữ. Sau đó, nó như một con khỉ nhanh nhẹn bò ra ngoài. Trời má, đây rõ ràng là một đứa trẻ đầy máu. Trên rốn của nó còn có một dây rốn nối với người phụ nữ. Dây rốn đó đã giúp nó bò lên trước ngực người phụ nữ. Cặp mắt không có con người, chỉ toàn lòng trắng, nhìn chằm chằm vào tôi. Một luồng khí lạnh ngay lập tức từ chân tôi lan lên đầu. Sau đó, cảm giác tê liệt từ sống lưng lan ra, rồi lan đến toàn thân. Trời ơi! Tôi đang thấy ma sao? Quá đáng sợ, chẳng lẽ tôi lại bị hoa mắt rồi? Dù sao thì cô gái lúc nãy cổ bị gãy, sau đó lại phục hồi như cũ. Có lẽ người phụ nữ này tôi đã nhìn nhầm. Tự chế giễu bản thân, tôi nhìn vào người phụ nữ, thấy chỉ có lòng trắng mắt cô ấy. Em gái, em gái, em gái. Đứa bé cười khúc khích với tôi. Tiếng cười sắc nhọn, chói tai. Miệng nhỏ nhắn vừa cười vừa chảy máu. Không chỉ miệng, cả cơ thể nó đều đang chảy máu, làm ướt toàn bộ chiếc váy của người phụ nữ. Người phụ nữ vuốt nhẹ lưng đứa bé, một tay nắm lấy thẻ phòng, dẫn đứa bé đầy máu, dắt theo cô bé bước đi. Mãi cho đến khi họ rời đi, tôi mới nhớ lại bà lão lúc ban đầu. Cặp đôi đó hình như cũng vậy. Chẳng lẽ họ không phải là người sao? Đúng rồi, đứa bé đầy máu cứ cười, phát ra tiếng cười khúc khích và còn gọi chị. Lẽ nào nó đã thấy tôi? Nên gọi tôi, chị là cách nó chào tôi, chứ không phải là tiếng cười gọi anh trai. Tôi vội vàng nhìn về phía hành lang, muốn xác nhận lại. Rốt cuộc là tôi đã nhìn nhầm, hay là họ vốn dĩ đã có vẻ ngoài hung tợn và bất thường như vậy? Cạch, tôi thấy ba người đó đi vào hành lang. Cái tay của cô gái đang chơi bóng vô tình đập vào tường. Cái tay liền bị gãy, máu đỏ chảy ra và lan rộng ra sàn nhà, nhưng rồi lại nhanh chóng biến mất. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Máu tự biến mất à? Thật không thể tin được. Vết thương của cô gái thật sự không đều, máu thịt lẫn lộn, máu tiếp tục chảy ra. Còn đáng sợ hơn, cái tay trái của cô ấy vẫn còn dính những sợi thịt đỏ. Thịt vụn rơi xuống không ngừng, phát ra âm thanh phịch rất rõ. Tôi bị cảnh tượng này làm cho sững sờ, không thể dùng lời lẽ để diễn tả nỗi sợ hãi trong lòng. Tôi không biết mình đã vào như thế nào. Một luồng cảm giác vô lực lan tỏa trong lòng tôi.
Tôi ngồi phịch xuống ghế, chân run không ngừng. Tôi đến đây là chỗ quái quỷ gì vậy? Đúng là nơi quái quỷ. Quá đáng sợ. Khi tôi tỉnh lại, tôi mới nhận ra người phụ nữ và cô bé đã biến mất. Điều này khiến tôi cảm thấy như đang mơ. Liệu tôi có thực sự đang mơ không? Nếu không sao lại có thể thấy những con ma đáng sợ như vậy? Khi đồng hồ trên tường chỉ tới 3 giờ, tâm trạng căng thẳng của tôi cuối cùng cũng dịu xuống. Tôi quyết định trong lòng, ngay khi đến 4 giờ sáng, tôi sẽ chạy khỏi khách sạn và không bao giờ quay lại nữa. Mặc kệ việc phải làm 1 năm. Lúc này cửa khách sạn lại bị đẩy mở. Một người đàn ông béo 300 cân bước vào. Vì quá béo, anh ta phải chen mình vào để vào cửa. Cánh cửa phát ra tiếng kêu két két khó chịu. Người béo đi tới quầy tiếp tân, nhìn vào bảng đen trên tường, rồi nhìn tôi. Anh ta ném chứng minh thư lên bàn. Cái bàn rung lên dữ dội, khiến tôi giật mình. Tôi vội vàng giúp anh ta hoàn tất thủ tục. Người béo cầm đồ đi lên cầu thang, nhưng vì cơ thể quá to, không thể đi lên. Phụt phụt anh ta thậm chí xé nát thịt hai bên cơ thể mình. Xe đến tận xương rồi mới dừng lại. Sau đó anh ta nhặt những mảnh thịt máu me đó, ôm lên cầu thang. Chứng kiến cảnh này, tôi chóng mặt. Cộng thêm cú sốc từ những cảnh trước, cơ thể tôi bị choáng váng và ngã xuống mặt sàn quầy lễ tân, ngất đi. Khi tôi tỉnh lại, tôi phát hiện mình đang nằm trên sàn của một hành lang tối tăm. Đây là một khách sạn kiểu cũ, như một tòa nhà bỏ hoang lâu ngày, nhện răng đầy khắp nơi, bụi bặm phủ dày trên sàn. Không có dấu hiệu ai đã đến đây lâu rồi. Đây là nơi quái quỷ gì vậy? Có ý nghĩa gì đây? Quầy lễ tân tôi đã ở đâu? Chết tiệt! Có gió từ cửa sổ hư thổi vào. Giấy vụn trên sàn keo rào rào. Tôi giật mình tỉnh lại, chạy điên cuồng xuống cầu thang, chạy vội ra khỏi cổng tòa nhà. Hai bên là các cửa hàng. Tôi thấy mọi người đang mua bữa sáng trên đường. Tiếng gọi hàng quen thuộc làm tôi có cảm giác như đang sống trong thế giới này. Tôi hít một hơi dài, mở điện thoại kiểm tra thời gian là 8 giờ sáng. Đã 5 tiếng kể từ khi tôi ngất đi. Mở danh bạ, nhanh chóng gọi điện cho người đàn ông trung niên. Điện thoại rất nhanh được kết nối. Tôi định mắng anh ta, nhưng lại nghe thấy giọng anh ta đầy thất vọng. Lúc đó tôi cũng như bạn, cũng bị lừa đến đây. Chỉ cần bạn tuân thủ 2 yêu cầu này, sẽ không gặp vấn đề gì. Đây sẽ là một công việc đêm rất nhẹ nhàng. Làm đủ 1 năm, bạn có thể tìm người thay thế. Nhớ là phải làm đủ 1 năm. Anh ta nhấn mạnh lại 1 năm rồi cúp máy. Tôi gọi lại, nghe thấy tín hiệu máy đã tắt. Mẹ kiếp thằng khốn! Đừng để tao gặp lại mày nữa, nếu không tao sẽ đấm vỡ hết răng mày. Tôi tức giận, đi đến một quán sáng để mua bữa sáng. Suy nghĩ vừa ăn vừa nghĩ cách thoát khỏi cái khách sạn ma quái đó. Làm đủ 1 năm, mặc kệ bọn chúng. Tôi không muốn ở thêm 1 tuần nào nữa. Dù sao thì so với mạng sống, mọi thứ khác chẳng có gì quan trọng. Tôi nghĩ, chắc chắn sẽ có cách để tôi ra khỏi cái khách sạn ma quái này. Chắc chắn sẽ có cách mà. Sau khi nghe giải thích từ người đàn ông trung niên, tôi đã chắc chắn rằng nơi tôi đã ở tối qua là một khách sạn ma. Đột nhiên chuông điện thoại vang lên. Tôi nhìn thấy tên người gọi đến. Lúc này tôi mới chợt nhớ ra người này. Hắn là người bạn thân từ thời đại học, chơi rất thân với tôi. Nhưng hắn lại hơi lập dị. Lúc nào cũng nói mấy chuyện kỳ quái, lúc nào cũng bảo mình sắp 30 tuổi. Hắn còn nói ông nội đã chuẩn bị cho hắn một số thuốc. Chồng của hắn là ma. Mỗi lần nghe hắn nói mấy chuyện này, tôi đều tát hắn một cái, chế giễu hắn. Nếu có thể thì dẫn tôi đi gặp ông chồng ma. Nếu không thì đừng nói nữa. Dù sao đây là xã hội khoa học, làm gì có ma quái gì. Nhưng lúc này tôi cảm thấy người mình tê dại, cảm giác như bị điện giật. Vì tối qua tôi thật sự đã gặp ma. Và còn phải làm việc ở khách sạn ma đó 1 năm. Sau khi kết nối, anh Triệu hẹn tôi chơi game. Tôi không có tâm trạng đó. Nói thẳng, bảo anh Triệu dẫn tôi gặp ông nội của hắn. Không có tâm trạng chơi game lúc này, nói thẳng yêu cầu. Mong anh Triệu dẫn tôi gặp ông nội. Sau một hồi đàm phán, hắn đã đồng ý với yêu cầu của tôi và nói sẽ lái xe đến đón tôi. Anh Triệu đến, đưa tôi đi thẳng đến nhà ông nội hắn.
Nơi đây có những quả cà chua đầy màu sắc. Trên đó vẽ những ký tự đặc biệt. Trong đó có vài ký tự. Tôi cũng đã thấy các ký hiệu gần vạch vàng ở gần quầy lễ tân tối qua. Lúc đó tôi nghĩ đó là những ký tự ma quái. Không ngờ lại thấy những thứ tương tự lần nữa. Chào mừng đến nhà tôi. Hả? Ông lão, người trước đây vẫn cười, bỗng nhiên trở nên Ông ấy nghiêm đột mặt. nhiên lấy ra một tấm bùa vàng. Ông ấy đưa tay và dán nó lên trán tôi. Ông lão đặt nó thật chặt lên trán tôi. Cùng lúc đó, một cảm giác lạnh lẽo, ma quái từ trán tôi trào ra. Cảm giác rất kỳ lạ. Chạm bên cạnh bị sốc, tôi ngạc nhiên hỏi ông lão. Đây là người bạn tôi thường kể với ông, người nằm dưới giường tôi. Không phải là xác sống. Ông nói cái gì vậy? Tôi đã nghe anh Triệu nói rồi. Xác sống giống như những con quái vật trong phim xác sống, giống như trong phim kinh dị. Chúng không có linh hồn, chỉ biết săn đuổi và ăn thịt mọi sinh vật sống. Chúng rất khát máu và tàn bạo. Và anh Triệu cũng nói, xác sống chỉ là cấp độ thấp nhất trong loài xác sống. Không hiểu, tôi hỏi. Ông lão đã tháo tấm bùa ra khỏi trán tôi. Ông nhìn vào những ký tự mờ nhạt trên đó. Khuôn mặt ông nghiêm lại. Bạn đã gặp ma rồi. Và bạn đã gặp phải con ma xấu xa nhất. Ông lão rất nghiêm túc và chắc chắn nói với tôi. Gặp ma xấu mà chưa chết. Thật là kỳ lạ. Anh Triệu sửng sốt. Sau đó nhìn tôi như nhìn thấy ma. Cậu không phải là xác chết quay lại đấy chứ? Tôi nhìn anh Triệu một cái, hào hứng giải thích với ông lão. Tôi kể từ khi nộp đơn xin việc, cho đến khi sáng thức dậy, và gọi điện cho người đàn ông trung niên. Sau khi kể xong, ông lão vẫn chưa phản ứng. Anh Triệu liền vui vẻ nhảy lên. Nếu cậu có thể thấy ma, có phải là đã mở mắt không? Anh Triệu nhìn tôi với ánh mắt ghen tị. Mở mắt? Là sao? Có vẻ như thấy tôi còn thắc mắc. Anh Triệu vội vàng giải thích. Đây chính là cái mà chúng ta hay gọi là mắt âm dương. Đáng tiếc mở mắt là chuyện khó gặp. Người bình thường muốn gặp ma phải rơi nước mắt bò. Ví dụ như mỗi lần tôi muốn gặp vợ mình thì phải rơi. Ngày xưa khi còn ở ký túc, anh Triệu đã không ít lần kể tôi nghe chuyện ma quái. Về nước mắt bò, tôi mơ hồ nhớ là nước mắt bò chảy ra từ mắt bò có tác dụng thần kỳ. Tôi cảm thấy điều này đúng là quá ngớ ngẩn. Tôi đã gặp ma rồi, có nguy hiểm đến tính mạng, mà cậu còn cười được sao? Anh Triệu cười khúc khích 2 tiếng. Có phần ngượng ngùng, cậu ấy cũng nhận ra mình nói không đúng theo những gì cậu nói. Cứ ngồi đủ 1 năm, cũng sẽ giống như người đàn ông trung niên, rời bỏ mối quan hệ với quán trọ ma. Vì vậy, về mặt an toàn, cậu không cần lo lắng. Ông lão im lặng một lúc rồi lại lên tiếng. À đúng rồi, ông lão lại lên tiếng, nhưng dù sao đây là nơi đầy khí âm. Chỉ 1 năm thôi cũng có thể lấy đi mạng sống của cậu. Ông lão đột nhiên đưa cho tôi một quả bóng tròn. Chạm vào, cảm giác như thế nào? Nó giống như quả bóng đàn hồi. Cảm giác rất thật. Không cứng mà mềm mại, bề mặt mịn màng, sờ vào cảm giác hơi sáng. Đây là một pháp khí làm từ con mắt của hồn ma. Có thể đóng âm thanh. Mới nghe tới đây, tôi suýt nữa đã ném quả bóng trắng đi. May mà người bạn phản ứng nhanh chóng ngăn cản tôi. Quẩy lễ tân giống như một loại bùa chú, giúp cho ma quái không nhìn thấy bạn. Nhưng khi ra khỏi quầy lễ tân, năng lượng của bạn sẽ bị tiết lộ. Ma sẽ nhận diện được và ăn thịt bạn. Không được phép nói cũng là lý do tương tự.